với món múp nhồi thịt hấp vô cùng ngon đó mọi người. Những miếng múp xanh khi ăn vào nó giòn sừng sực, còn những miếng thịt hòa quyện với ruột múp thơm mềm ngọt thanh. Thì mọi người muốn biết cách làm như thế nào thì Hạnh Nhân mời mọi người vào bếp cùng thực hiện với mình nha. Mình mua thịt về mình rửa sạch và mình cũng đã cắt rồi nè mọi người. Bây giờ mình đi xay. Với 500g thịt này thì mình nấu món múp nhồi thịt 2 món, một món hấp và một món nấu canh. Mình mua loại thịt này thịt mỡ nhiều hơn thịt nạc để khi mình nhồi món múp nó không có bị khô. Đây, bây giờ bắt đầu mình đi xay thịt nha. Với 250g thịt xay thì bây giờ mình cho vào đây 1 muỗng tỏi ớt xay, 1 muỗng đầy bột nêm, 1 muỗng lưng đường, và mình rắc vào đây thêm một ít tiêu nha mọi người. Bây giờ mình trộn thịt lên. Cho thêm vào thịt 1 muỗng canh đầy nước mắm để cho thịt nó thơm và nó thấm. Giờ mình nhồi thịt lên cho các gia vị nó hòa quyện với nhau. Mình để thịt qua một bên. Bây giờ mình đi sơ chế mướp. Mình mua được 2 trái mướp này nè mọi người. Thì mình lấy một trái để mình hấp và một trái mình để nấu canh. Thì khi mua mướp mọi người lựa những trái mướp đừng già và cũng đừng có non nha. Lựa cái trái vừa để khi mình nhồi thịt thì cái miếng mướp mình ăn nó giòn sừng sực đó mọi người. Đó, mọi người thấy họ bảo quản kỹ ghê luôn. Họ bọc thêm một lớp màng bọc thực phẩm Bây giờ mình dùng cái dao để mình kèo cái phấn mướp ở ngoài kèo sạch nó. Mình đừng có gọt cái vỏ mướp nha, mình kèo thôi. Mình làm như vậy khi mình hấp hoặc mình nấu canh mình ăn cái miếng mướp nó giòn lắm, nó không có bị mềm. Rồi bây giờ mình cắt 2 đầu của trái mướp. Rồi mướp kèo xong rồi nè, bây giờ mình đi rửa mướp nha. Mình sẽ nước xuống mình rửa mướp. Sạch rồi nè mọi người. Giờ trái mướp này nè mọi người sắc 5 khúc đều nhau. Sau đó mình dùng cái muỗng mình kèo ruột mướp. Kèo ruột mướp mình bỏ ra cái này. Đây, kẹo như vậy là mọi người. Và lần lượt mình kẹo hết số mút còn lại. Rồi, mút mình cũng đã kẹo xong rồi. Bây giờ cái ruột này nè, mọi người bằm nhuyễn đi.
Mút đã bằm nhuyễn rồi, bây giờ mình hốt mút mình bỏ vô cái thau này. Xong sau đó tiếp tục mình trộn thịt vô, nguyện với thịt về cái ruột mút lại với nhau. Rồi bây giờ mình nhồi cái ruột mút vào, mình bỏ thịt về mình nhồi vào đây. Đó. Đây. Hay gì? Rồi mình xếp vào một cái dĩa. Và lần lượt mình nhồi hết số mút còn lại. Mình nhồi ra được một cái dĩa này. Bây giờ mình đi hấp nha. Ở đây mình cũng để chuẩn bị một nồi nước rồi nè mọi người, sôi rồi. Bây giờ mình thả mút vô mình hấp nha. Mình đặt nó vô. Cái nồi hấp của mình nó hơi bị nhỏ nên mình hấp được bao nhiêu đây à. Mình đậy son lại, mình hấp với dạng lửa vừa. Bây giờ mình xem thịt và mút đã chín chưa nha mọi người. Đây, vậy là thịt đã chín rồi nè mọi người. Đây, cái màu mút nó vẫn còn xanh mượt luôn. Giờ mình vớt mút ra một cái dĩa. Đó, mọi người nhìn thấy không? Miếng mút nó xanh mượt mượt luôn đó. Nó rất là ngon, và cái miếng thịt nó kết dính vào cái miếng mút. Nó dỗ và nó chặt lắm luôn đó mọi người. Đây, bây giờ mình trang trí cho nó một ít miếng ớt lên cho nó đẹp nè. Tiếp theo mình trang điểm cho nó một ít cọng ngò rí lên mặt luôn. Đó, mọi người nhìn thấy hấp dẫn không? Với cái món mút nhồi thịt hấp này nè, mọi người có thể chấm với cái nước tương ớt hoặc là nước mắm chua ngọt, ngon lắm luôn đó mọi người ơi. Thì với cái công thức món mút nhồi thịt hấp này nè, mình hy vọng mọi người sẽ thực hiện thành công cho cả nhà mình ăn. Nó vô cùng hấp dẫn luôn. Những cái xớ thịt hòa quyện cùng với cái ruột mút nó ngọt thanh, mà mình ăn cái vỏ mút nó cũng giòn sừng sực đó mọi người. Thì bây giờ mình xin tạm biệt cái món mút hấp này đi. Mình qua mình tiếp tục mình nấu cái món mút nhồi thịt nấu canh nha mọi người. Mời mọi người cùng thực hiện tiếp với hạnh nhân nha. Gia vị mình cũng để trên màn hình rồi nha mọi người. Với 250g thịt xay mình cho vào đây 1 muỗng cà phê đường, 1,5 muỗng cà phê bột nêm, nửa muỗng cà phê muối, 2 muỗng cà phê ớt tỏi xay và 1,5 muỗng tiêu xay. Mình trộn gia vị cho thịt nó thấm. Nấm mèo mình để ngâm nó nở ra và mình cũng để rửa sạch rồi. Nấm mèo bún tàu thì 10g nấm mèo, 10g bún tàu. Mình băm nhuyễn rồi, bây giờ mình trộn chung với thịt. Cho thêm vào đây 1 muỗng canh nước mắm cho thịt nó thơm và nó đậm đà. Mình nhồi nó lên, mình bỏ thịt qua một bên. Bây giờ mình qua mình sơ chế mướp.
Khi mua múp á, mọi người lựa trái múp á, nó đừng có dè và nó cũng đừng có non. Lựa trái múp vừa. Thì khi mình làm món nhồi thịt ra á, cái miếng múp á, nó giòn và cái ruột múp á, là nó mềm và nó ngọt nha mọi người. Bây giờ mình cắt bỏ hai cái đầu của trái múp. Mình dùng dao mình kẹo bỏ cái lớp phấn múp ở ngoài đi. Kẹo sạch. Mọi người đừng có gọt vỏ múp nha. Cái cách kẹo cái lớp phấn múp này nè, giữ cho cái miếng múp á, nó giòn khi mình nấu đó mọi người. Mà nó xanh nữa đó. Múp mình cũng để kẹo sạch rồi. Bây giờ mình đem mình đi rửa múp nha. Giờ trái múp này nè mọi người cắt 5 khúc đều nhau. Sau đó mình dùng cái muỗng mình kẹo ruột múp. Kẹo ruột múp mình bỏ ra cái này. Đây, kẹo như vậy là mọi người. Và lần lượt mình kẹo hết số múp còn lại. Rồi, múp mình cũng đã kẹo xong rồi. Bây giờ cái ruột này nè, mọi người bằm nhuyễn đi. Giờ ruột múp mình cũng đã bằm nhuyễn rồi nè. Bây giờ mình bỏ vô cái thịt đây. Bây giờ nhồi chung nó lên. Xong rồi. Mọi người tráng cái mặt như gì. Rồi, mình đặt vào đây. Vậy thì bây giờ múp mình cũng để nhồi xong rồi nè mọi người. Bây giờ bắt đầu mình đi hấp múp nha. Mình cũng để chuẩn bị trước một nồi nước để hấp rồi nè mọi người. Bây giờ mình thả múp vào. Hôm nay mình nấu món múp nhồi thịt, mình nấu canh. Nên mình chỉ hấp sơ múp về thịt cho nó chín tới thôi nha. Hấp tầm 5 phút thôi. Còn mọi người mà ăn món múp nhồi thịt hấp á, thì mọi người phải hấp chín hoàn toàn, hấp tới 15 phút nó mới chín đó mọi người. Rồi bây giờ mình đậy nắp lại, mình canh 5 phút, rồi mình tắt bếp nha mọi người. Mình dỡ ra xem thịt đã chín chưa. Rồi thịt cũng đã chín tới rồi nè, mình hấp đúng 5 phút đó mọi người. Bây giờ mình quay mình bắt nồi nước để mình nấu canh nha. Mình bắt sẵn ở đây một nồi nước nấu canh rồi nè. Mình cũng cho thêm vào đây một củ cà rốt cho nó ngọt nước. Mình chờ cà rốt chín thì mình bỏ thịt nhồi vào mình nấu. Mình nêm thêm vào đây một ít gia vị, một muỗng canh bột nêm đầy, một muỗng lưng đường, nửa muỗng muối. Bây giờ mình khuấy cho gia vị nó tan ra. Nước sôi lên thì mọi người vớt bọt nha. Thì trong quá trình nấu á, mình vặn lửa vừa. Rồi nếu mà có bọt á, thì mọi người vớt bọt nha.
Lúc này mọi người nêm thử nó để vừa chưa. Cái khẩu vị của mình nêm nếm gì là vừa rồi. Còn tùy theo gia đình, mọi người ăn mặn hay lẹt thì mọi người nêm thêm nha. Cà rốt nó cũng gần chín rồi. Bây giờ mình cho từng cái viên nhồi này vào. Đó, mọi người thể nhẹ nhẹ nó xuống cho nó nằm định hình một chỗ. Mút nó ngon lắm mọi người. Mọi người nấu canh mọi người đừng có đậy nắp lại. Đậy nắp lại là cái nước canh nó không có trong. Đây mình vặn lửa riu riu, mình nấu đúng 3 phút là mình nhắc xuống. Rồi bây giờ thịt mình để nấu đúng 3 phút rồi mình tắt bếp. Rồi mình cứ tắt bếp rồi mình để cho cái độ sôi ở trên bếp á, cứ để vậy cho nó sôi thêm 1-2 phút nữa rồi mình nhắc xuống. Giờ mình múc ra tô nha mọi người. Múc thì nấu rất là nhiều món luôn, nhưng mà mình tình cờ mình thấy cái bát kia kìa, bác nấu món mút nhồi thịt tháp về món mút nhồi thịt nấu canh, nên mình để học hỏi từ bác và mình cũng để nấu rồi, ăn rất là ngon luôn đó mọi người. Thì với công thức này nè, mình hy vọng mọi người làm thành công, nấu cho gia đình mình ăn, già trẻ gì ăn cũng được hết, rất là ngon đó mọi người. Thì Hạnh Nhân chúc mọi người thực hiện thành công nha. Hạnh Nhân tạm biệt mọi người.